Hello, xin chào cả nhà. Ngày hôm nay mình rất là vui vì được giới thiệu với cả nhà về thủ đô của Na Uy, đó là Oslo, là trung tâm chính trị, văn hóa, khoa học, kinh tế và hàng hải của Na Uy. Một thành phố được bình chọn là thủ đô xanh nhất của châu Âu năm 2019 do thủ đô châu Âu bình chọn. Oslo là thành phố cổ nhất và có vẻ đẹp quyến rũ của vùng Scandinavia ở Bắc Âu, có diện tích là khoảng 450 km² và dân số thì chỉ khoảng 1 triệu người. Thành phố được bao phủ bởi rất là nhiều cây xanh, rừng, sông, biển nên có một bầu không khí rất là dễ chịu. Và đặc biệt nữa đó là hệ thống giao thông tại Oslo thì rất là thuận tiện, được xây dựng rất là quy củ, đồng bộ, phục vụ nhu cầu đi lại thuận tiện một cách tối đa. Vì vậy thành phố luôn thu hút một lượng lớn khách du lịch tham quan hàng năm. Và ngày hôm nay thì mình cũng rất là vui tại vì đây là lần thứ hai mà mình, không phải lần thứ hai mà là lần thứ 3 mình quay trở lại Oslo. Và bây giờ thì mình sẽ đưa mọi người đi qua một vài điểm thu hút nhất, thú vị nhất tại Oslo nha. Địa điểm đầu tiên đó chính là công viên Frogner, hay còn biết đến với cái tên gọi là công viên Vigeland. Đây là công viên điêu khắc lớn nhất trên thế giới do duy nhất một họa sĩ thực hiện với một số lượng tác phẩm khá là đồ sộ. Đây là công viên nằm ngay trung tâm của thành phố Oslo, nơi du khách dễ dàng nhìn thấy khi đặt chân đến Na Uy trong hành trình du lịch tại thành phố Oslo của mình. Và đến tham quan công viên thì du khách sẽ được chiêm ngưỡng những bức tượng khỏa thân, những tác phẩm điêu khắc nghệ thuật độc đáo nổi tiếng nhất thế giới. Các tác phẩm điêu khắc gói gọn trong chủ đề về con người với vòng tròn cuộc sống, sinh ra, lớn lên, trưởng thành và kết thúc. Các họa tiết chủ đạo thì xoay quanh về mối quan hệ giữa đàn ông và phụ nữ, giữa người lớn và trẻ em. Mình ngày hôm nay đi đúng vào ngày trời mưa nên là nhìn mọi thứ hơi ướt át và lượng khách du lịch thì ít hơn nhiều so với bình thường. Tuy nhiên là hy vọng cả nhà vẫn có thể đón xem cùng với mình nhé. Bé tới lớn này, từ lúc mà tại đây thì chúng ta sẽ bắt gặp một số những tác phẩm tiêu biểu kể đến như thứ nhất là đài phun nước đặc biệt. Nó được bao quanh bởi 20 bức tượng lớn nhỏ biểu trưng cho các giai đoạn khác nhau trong vòng đời của con người, từ lúc sinh ra, lớn lên, trưởng thành và chết đi. Thứ hai kể đến đó là tác phẩm Cậu bé nổi giận với một dáng đứng bằng một chân. Đây là bức tượng được yêu thích nhất công viên và rất là nổi tiếng luôn, nơi mà du khách du lịch thay nhau chụp hình. Bạn có thể nhìn thấy là một cánh tay của cậu bé dường như là đã bị đổi màu do bị sờ quá nhiều đó mọi người. Này nghĩa là gì? Và tiếp theo đó là một tháp đá nguyên khối duy nhất là tâm điểm của công viên, cao trên 14 mét, gồm 121 tượng người quấn quýt gắn chặt với nhau, được xem là một tác phẩm điêu khắc mang tính biểu tượng cao, tượng trưng cho sự khát vọng vươn lên của con người. Những con người ôm lấy nhau miêu tả cảm giác sự cứu rỗi lên đến Chúa. Mọi người có nhận thấy thêm một điều đặc biệt nữa ở những bức tượng này đó là gì không? Đó là những bức tượng này không hề có quần áo. Vì vậy mình nghĩ rằng điều này có ý nghĩa là chúng ta, những người thượng lãm sẽ không cần phải băn khoăn rằng những bức tượng này biểu trưng cho niên đại nào, mà ý nghĩa của nó sẽ là sự vĩnh cửu, trường tồn với thời gian, không phụ thuộc vào bất cứ thời đại nào hay là niên đại nào. Thật là hay phải không nào? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi đến địa điểm thứ hai trong ngày mưa hôm nay, đó chính là tòa thị chính của thành phố Oslo. Đây là nơi làm việc của hội đồng chính quyền thành phố và các hãng phim nghệ thuật và phòng trưng bày. Bên ngoài tòa nhà thì có một mặt được trang trí với một chiếc đồng hồ rất là lớn. Vào bên trong tòa thị chính thì có những bức tranh điêu khắc cực kỳ hoành tráng do các tác gia nổi tiếng của Na Uy thực hiện. Và đây cũng là địa điểm trao giải Nobel Hòa bình hàng năm nên khiến cho tòa nhà ngày càng trở nên thu hút hơn với khách du lịch. Và khi chúng ta đi cầu thang và bước lên bên trong nữa thì còn có một phòng nhỏ trưng bày những vật phẩm quà tặng từ các vùng hay là các quốc gia khác dành cho thành phố Oslo và đất nước Na Uy mà chúng ta có thể tham quan, khá là thú vị đấy mọi người. Nhưng mà mình đi một vòng thì không thấy quà từ Việt Nam mọi người ạ. Có chứ.
từ Nhật nè, visa của Nhật. Đây là từ nước Ethiopia, đây là của Ấn Độ. Peking à? Peking chắc là Beijing à? Hay là Peking là gì? Chẳng biết. Và rất gần ở ngay đằng sau của tòa thị chính, chúng ta sẽ đến thăm một khu vực cực kỳ nổi tiếng ở Oslo, đó chính là khu vực Asker Brygge. Đây được xem là trái tim và là linh hồn của thành phố. Ngày và đêm ở đây đều rất là nhộn nhịp và sôi động mọi người ạ. Có nhiều tòa nhà có kiến trúc đẹp nè, nơi tập trung của rất là nhiều các trung tâm mua sắm và các nhà hàng cao cấp. Có lối đi bộ ngay ven biển thơ mộng nè, có bến cảng của thành phố để bạn có thể dễ dàng bắt tàu đi thăm một vòng các đảo gần Oslo. Người ta ước tính là có khoảng 12 triệu du khách tìm đường đến Asker mỗi năm đó. Và tại đây nếu có điều kiện thì bạn có thể mua vé vào xem tham quan Thư viện Trung tâm Nobel Hòa Bình và rất nhiều ngõ ngách thú vị để bạn có thể tản bộ hay đơn giản là ngồi nghe các nhạc sĩ đường phố biểu diễn ngay phía quảng trường rộng lớn này nè. Và bây giờ sẽ là địa điểm thứ tư trong buổi chiều ngày hôm nay. Thật là tuyệt vời tại vì mưa đã tạnh được một lúc rồi mọi người ạ. Và bây giờ thì cả nhà cùng đoán xem là mình đang ở đâu nhá. Hiện tại thì mình đang đứng trước cung vua của Na Uy đó mọi người. Một cái đây là nơi mà vua và hoàng hậu Na Uy ở. Đồng thời cũng là một cái quảng trường rất là lớn ở trung tâm Oslo, nơi mà vào ngày 17 tháng 5, ngày quốc khánh của Na Uy thì rất là nhiều người ở không những ở Oslo mà còn ở các vùng khác của Na Uy tụ tập về đây để tham quan cũng như là xem các cái đoàn diễu binh và nghe vua Na Uy phát biểu trong ngày quốc khánh. Cung điện Hoàng gia Na Uy hay còn gọi tắt là cung vua được xây dựng vào năm 1825, thống trị toàn cảnh quan của thành phố vì đây là một địa điểm đến mà bạn không thể bỏ qua khi đến thăm Oslo, Na Uy. Bên trong tòa nhà thì không mở cửa cho công chúng nhưng cũng có một số tour tham quan mà bạn phải trả phí để có hướng dẫn viên và bạn có thể được khám phá những phòng khách, phòng gương hay phòng ăn và nhà nguyện của hoàng gia. Phần lớn tại đây thì khách du lịch được tự do đi tản bộ trên sân vườn, công viên và ngắm nhìn những người lính bảo vệ khá là nghiêm trang trong công tác của mình. Công viên rất là to luôn. Công viên ở bên này là đi mỏi chân không hết luôn mọi người. Công viên xanh rất là nhiều. Công viên Hoàng gia Na Uy nằm trên phía đầu của trục đường nổi tiếng Karl Johan và chúng ta cứ tiếp tục tản bộ dọc con đường này sẽ đến địa điểm tiếp theo, địa điểm thứ 5, đó chính là tòa nhà quốc hội của Na Uy. Tòa nhà quốc hội của Na Uy, nơi mà đưa ra rất là nhiều những quyết định quan trọng của đất nước. Đấy. Đất nước Na Uy là một đất nước quân chủ lập hiến, cho nên là quyền lực của nhà vua không phải là quyền lực tối cao nha mọi người, mà chính là quyền lực của quốc hội. Tất cả những cái quyết định đều phải thông qua quốc hội. Đây là cơ quan luật pháp tối cao của Na Uy, được thành lập vào năm 1814 bởi Hiến pháp Na Uy, là nơi diễn ra rất nhiều các cuộc họp quan trọng của đại biểu quốc hội Na Uy. Tòa nhà có kiến trúc đậm chất châu Âu, phía trước khá là rộng và có triển lãm những tấm hình lớn là những cột mốc lịch sử trong đường lối chính trị của Na Uy từ trước đến nay. Và nếu bạn có thời gian thì có thể tham quan và tìm hiểu thêm về những bức hình trưng bày này nhé. Địa điểm thứ 6 của chuyến tham quan ngày hôm nay đó chính là Thư viện Trung tâm thành phố. Đây là thư viện mới toanh luôn mọi người, vừa mới được hoàn thành năm 2020.
Thư viện độc đáo này trải rộng trên 6 tầng, trong đó có 5 tầng nổi và 1 tầng hầm, là nơi lưu trữ của hơn 450.000 cuốn sách, rất là nhiều sách phải không mọi người? Cũng như một số dịch vụ công cộng khác như rạp chiếu bóng, phòng lưu trữ đa phương tiện, nơi lưu trữ các bộ sưu tập văn phòng, vân vân. Công trình này đã tạo ra một cái không gian khuyến khích người dân cũng như là khách du lịch tham quan, khám phá và có khả năng phục vụ đáp ứng tất cả các yêu cầu của một thư viện năng động và hiện đại. Đứng từ thư viện thì chúng ta có thể đưa mắt nhìn ra phía biển ngoài kia, đó chính là khu quảng trường của nhà hát Opera House của thành phố, hay còn được ví von là tảng băng trôi, bởi kiến trúc giống hình tảng băng đó mọi người, một biểu trưng của xứ lạnh Bắc Âu với tông màu trắng là chủ đạo. Nhà hát được xây dựng ngay bên bờ vịnh Viorvika, rất là thơ mộng, và đây cũng là một trong những nơi ngắm hoàng hôn siêu đẹp của thành phố. Rất tiếc là ngày hôm nay mình đi là một ngày mưa và âm u cho nên là không có cảnh hoàng hôn nào hết. Và công trình này được xây dựng với diện tích lên đến 38.000 m², rất là rộng lớn. Đây cũng là nơi check-in không thể thiếu của khách du lịch đến để tham quan và chụp hình của mọi người. Kế bên nhà hát thành phố là một bãi biển trắng mới được chính quyền thành phố xây dựng và hoàn thành vào mùa hè năm 2021 này luôn này mọi người. Và nơi đây trở thành một địa điểm tắm biển vô cùng hấp dẫn và yêu thích cho người dân luôn đó. Những ngày nắng nóng vào tháng 6 và tháng 7 vừa qua thì bãi biển này cực kỳ đông người luôn. Hôm nay vì mưa gió nên hầu như không có ai tắm hết luôn đó mọi người. Có anh Rio ra đây là anh khoái lắm nè, tại vì có khu vui chơi cho trẻ con nè, rồi anh ấy được ngắm em chim thiên nga kia đấy chứ. Và kết thúc chuyến tham quan ngày hôm nay, chúng ta sẽ đi ngang qua bảo tàng Munch, được đặt theo tên của một cố họa sĩ nổi tiếng của Na Uy. Bảo tàng sẽ được mở cửa vào tháng 10 năm 2021. Bảo tàng trưng bày hàng ngàn các tác phẩm liên quan đến cuộc sống và những tác phẩm nổi tiếng của cố nghệ sĩ người Na Uy Evert Munch. Và nơi đây hứa hẹn cũng sẽ là một nơi đón rất nhiều lượng khách tham quan du lịch tới thủ đô trong tương lai. Ngày hôm nay bọn mình đi là một ngày mưa tầm tã luôn. Mấy chị em lúc đầu bị ướt nhẹp luôn á. Tuy nhiên là nhờ có việc được nạp năng lượng tích cực bởi thưởng thức những món ăn ngon đường phố của tiệm người Việt rất nổi tiếng và đang rất là hot hit tại Oslo, nên bọn mình quên hết mưa to gió lớn luôn. Giờ đến Oslo, Na Uy, mọi người nhớ ghé mua một chiếc bánh mì xá xíu tại tiệm Iso này nha. Nó cũng ở ngay trung tâm luôn đó mọi người. Bao ngon, đúng chuẩn Việt Nam luôn. Lần nào lên mình cũng ghé. Và chị chủ tiệm thì cũng rất là dễ thương. Xin mời chị phát biểu cảm nhận xong miếng đầu tiên này. Thịt bò rất là mềm, rất là ngon. Em mời anh nhá. Em mời cả nhà nha. Bạn ăn thử đó chị. Ngược quá, còn mình hơi vừa cho vào trong này được. Rất là giòn luôn. Giòn quá à. Giòn lắm. Rất là thơm, rất là ngon. Và cũng loanh quanh ở trung tâm Oslo gần cái tiệm bánh mì hồi nãy đó mọi người, thì mình có đi ngang qua một tiệm trà sữa cũng đang rất là nổi tiếng do người Việt làm chủ. Và mình thấy là khi mà ăn xong một cái bánh mì á thì ghé vào order một ly trà sữa cỡ bự tại tiệm Theology này á. Trời ơi, nó đã, thiệt là đã luôn á. Giải quyết bao nhiêu cơn thèm trà sữa Việt Nam luôn á. Trời ơi, thích lắm luôn. Ngon quá. Và chỉ có được lên Oslo thì mình mới được uống trà sữa thôi mọi người ạ. Ở Trondheim rất là ít, chỉ có một tiệm trà sữa của người Thái thôi. Đặc biệt là ngày hôm nay mình cảm ơn các cô gái đã đồng hành cùng với mình nha. Vượt qua mưa to gió lớn này, ướt hết người luôn nhưng vẫn rôm rả cả một buổi và hướng dẫn nhiệt tình cho mình luôn. Thank you Vinamilk. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình video clip này nha. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Nếu bạn thích, vui lòng ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh và theo dõi những video clip sau nha. Xin chào và hẹn gặp lại.